Alo. Tôi đây, tôi là Dên. Tôi vừa mới trao đổi qua với cậu qua Zalo ấy. Thì cái bảng màu này tôi thấy có 52 thôi đúng không?
Con đi xuống đi ăn cơm đi. Mẹ nấu xong rồi. Dạ vâng. Mẹ nấu xong rồi. Mẹ nấu xong. Đi ăn cơm. Wow. Mẹ nấu mình nhiều món ngon đấy. Mẹ để bác. Hôm nay mẹ không đi đâu làm hả mẹ? Có tí nữa mẹ cũng đi. À, Ăn cơm xong đã. à không, cái bảng màu sơn kia hình như là thiếu màu hay sao? Con vừa mới điện cho bên công ty kia thì bảo gửi thêm bảng màu cho mình. Con nọ mẹ cũng bảo rồi nhưng mà họ chưa gửi cho. À dạ. Ừ. Dạ vâng. Vẫn thiếu mà. Anh nhận được không? Tại vì con thấy đa phần người dân ở trên này họ thích những cái màu tối, những cái màu nâu nâu ấy. Đúng rồi. Còn ở kia thì màu vàng với lại những cái màu nó sáng nhiều quá. Sáng nào cũng được mẹ nấu ăn như này chắc là con phải lên 80 kg mất. Là gì? 80 kg. Con phải ăn uống là chứ. Thì mẹ bật coi cho. Sáng ra nóng quá. Thôi con mời mẹ. Thế con ăn đi. À cho mẹ hỏi chút là tình hình nhạc của Diệp Như đến đâu rồi? Nhà của Diệp à? Ừ. Con có đưa cho cậu Linh thiết kế rồi. À thế à? Vâng, cậu ấy vẽ ra. Nhưng mà hiện tại thì hôm qua cậu ấy bảo gửi cho con nhưng mà chưa thấy gửi. Chắc là lát nữa con hỏi lại cậu ấy xem như thế nào. Ừ. Thì con cứ hỏi đi xong là làm luôn đi. Vâng. Mặc dù là cái bản vẽ cái hình ảnh mẹ con nhìn thấy như thế thôi nhưng mà cần phải vẽ ra chi tiết thì mới có thể xây lên được mà. Đúng rồi. Vâng. Thì cũng phải bảo cậu ấy là làm xem cho nó bản vẽ cho nó rõ ràng mà. Vâng. Xong hắn làm không vì lại sai nó thiết kế. Vâng. Diệp này không đồng ý thì mẹ con mình không nói với cô ấy. Dạ vâng. Không đúng thiết kế. Dạ. Thực ra vâng, cô ấy cũng không yêu cầu nhiều quá đâu mẹ. Cô ấy chỉ cần có một căn nhà để cô ở được. Với lại chắc là vâng. Nhưng mà thì đã mất công làm thì phải làm cho nó hẳn hoi. Dạ vâng. Sang trọng. Hôm trước mẹ bảo con là đưa Diệp đi thành phố để mua dây chuyền với hoa tai cho Diệp thì con đã mua chưa? Cái việc đấy hả mẹ? Đúng rồi. Con cũng còn nói chuyện với Diệp rồi nhưng cô ấy nói là chắc là không cần nữa. Tại vì lần trước cô ấy đã lỡ làm rơi mất một lần rồi nên là cô ấy nói rằng để một cái dịp quan trọng nào đấy thì mình sẽ mua sau. Vậy cũng được. Vâng. Thì mẹ tưởng con mua rồi thì Cô ấy cũng hơi ngại. ngại cái gì? Thì mẹ mất rồi thì phải mua. Mấy nay con cũng không điện cho bố thì không biết là mẹ có hay điện cho bố để hỏi thăm tình hình kinh doanh ở bên nước ngoài không? Có, mẹ vẫn liên lạc với bố mà. Mẹ vừa mới gọi tối hôm qua xong. Thì công việc của bố ở bên đấy vẫn là bình thường, vẫn hoạt động bình thường. Không tốt nhỉ? Thì bố bảo là thời gian nữa thì bố về, sắp xếp xong thì bố về. Trong bao lâu nữa? Chắc 2-3 tháng. Tại vì con với bố thì mẹ biết rồi, cũng hơi khó nói chuyện với nhau. Thì mẹ biết thế thì mẹ đi bảo bố là về cứ ở bên đấy mà mở ban kinh doanh thêm một chút nữa, xong thì lúc nào ổn thỏa xong thì về thăm mẹ con để xem lại sao. Con thì con cũng chỉ muốn làm thế nào để bố giải quyết xong những công việc ở đây và về đây ở hẳn. Con muốn hãy cứ thử nói với bố xem bố có ý như thế không. Còn con thì con rất muốn bố về đây ở hẳn.
để gia đình mình đoàn tụ. Chứ thực ra trước mặt bố thì con cũng không thoải mái nói chuyện bao giờ, nhưng khi xa thì con cũng rất là nhớ bố. Rồi thì để mẹ nói chuyện với bố, thì để hai bố con lúc nào đó thì bố về nhưng mà hai bố con lại nói chuyện với nhau. Bố con với nhau thì cũng phải chia sẻ để con hiểu với con hơn. Còn mẹ thì nói với bố thì bố cũng đồng ý rồi. Bố là một thời gian nữa thì bố nói chuyện với con. Thì con cũng phải lựa lời nói chuyện với bố. Còn bố thì bố cũng rất là dễ tính thôi, biết tính của ông nhưng mình rất là dễ thôi. Thôi mẹ con mình ăn xong rồi còn đi làm nữa, chắc là con cũng phải đi công việc. Mẹ cũng vậy. Cái xong thì con xem công việc như thế nào cho nó ổn thỏa nhé. Còn thì về với phần của Diệp thì con không. Về phần của Diệp thì để con mình thì cứ dần dần là cho cô ấy cái dân nhà để cho cô ấy ở cho nó yên ổn, không ở chỗ hiểu lành với mẹ nó. Mẹ ăn đi ạ. Anh à? Chào anh nhé. Em đến lấy tiền lương, có tiền lương cho anh. Có tiền lương rồi đấy. Trả luôn cho anh này. Dạo này bí quá. Lấy tiền lương về để tiêu cái. Lương của anh là được 700. Được đây. Anh thêm 10.000 để uống nước nhé. Em xin nhá. Về nhá. Cảm ơn nhá. Lúc nào có việc tôi làm với nhá. Vâng.
Rất là mát đấy. Còn nó chưa chín mấy. Quả dưa chín luôn.
mất rồi. Nhiều dưa chín thế. Nhiều dưa chín rồi đấy. Thời tiết nóng rồi đấy. Cho là mình hái thế thôi, để lần sau có gì thì mình sẽ lên hái tiếp. Công nhận dưa này năng suất thật đấy, quả to mà ăn còn ngọt nữa chứ. Hy vọng là hôm nay sẽ bán được hàng.
chưa đồng ý được nhỉ?
À, chị lấy đây cho mày vay nổi cân. Đó. Cho mày vay nổi cân ra mua. Nổi cân. Vay cân. Vay nổi cân. Lấy mày lấy đi, mày vay luôn nổi cân đấy. Ngày xưa thế này. Ôi. Đâu? Chú mua dưa đi ạ. Đâu cái quả nào đều đẹp cho nó quả nào? Quả to nhất. Có tiền nào? Cô có tiền lẻ không? Cô có 2 tờ mình. Quả là to nhất thì là dưa. Nó đi mua là như quả này. Chút đây. 2 cân mốt bao tiền? 2 cân là mình. Quả to rồi. Cái này ngọt á. Dạ. Ta còn lại gì? Còn đây ba quả là dưa. Ăn hết rồi, không to nhá. Hết rồi ạ. Thì em mua thương nó ngon, nó đẹp. Tầm mình muốn bán đi nhé. Người ta mua em còn này không luôn là. Wow. Có rồi. Hôm qua mua cho mấy cân đi. Con này cái người này trước đây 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 là giá sâu ra. À đây dâu da bên này cơ. Đổi là 13 năm rồi. 13 năm. Qua lúc to thế này cơ. Qua cho là
bây giờ thì tôi chuyển đổi. Cái khác. Gỗ của anh rất là đẹp, rất là đẹp. Năm rất là đẹp. Em cứ cầm lấy đi, công sức vất vả của em nên bây giờ anh mua anh phải trả tiền, chứ nếu mà em mà không lấy tiền là anh không mua dưa đâu, không lấy dưa đâu đấy. Rồi cũng nói đi. Rồi tôi đến luôn đấy.
Thực thì cũng rất nhiều người tìm đến nhưng mà tôi cũng chưa muốn bán, giá cả chưa hợp lý. Cây này chắc phải rơi vào tầm 70 anh. Nó sắp xỉ như vậy. Trông từ xa thì thấy nó khá là nhỏ đấy, nhưng mà khi mà bước đến này mới thực sự cảm nhận được cái to của nó. Bởi vì bản chất cái loại gỗ này của anh rất là dài. Thế này nó phải cao khoảng tầm trên 10 mét. Đúng rồi, trên 10 mét. Thực ra thì tôi cũng ngắm qua cái đồi gỗ này của anh mấy lần rồi, chỉ là chưa gặp được chủ của nó thôi. Cái đồi gỗ này phải nói là ở cái khu vực này nó là một trong những cái đồi gỗ to nhất và đáng mua nhất. Trước tôi cũng cùng cậu Tuấn đi lên trên này một lần, tôi qua hết từ trên vòng kia ở dưới này và cũng đến đây rồi. Thì thôi thì chúng ta cứ vào thẳng vấn đề như thế nhỉ. Tôi cũng hỏi thật anh luôn. Thì với cái mức cây khoảng 5.000 cây như này thì anh bán với cái giá bao nhiêu là hợp lý? Nếu được thì cái giá mà tôi mong muốn là 700 triệu là tôi giao đồ. Giao đồ là 700 triệu. Thực ra tôi nói thật với anh là cái đồi keo này, cái đồi mỡ này, với cái mức giá 700 triệu thì nó cũng không đến nỗi là quá đáng, nó cũng rất hợp lý. Tuy nhiên thì ở cái môi trường, tôi nói với anh là cái môi trường như này là thứ nhất là ở đây mặc dù là đường lớn nhưng mà cách xa với thành phố rất là xa. Chúng tôi phải vận chuyển đâu đó khoảng tầm 50 cây số mới đến được cái chỗ nơi mà chúng tôi sản xuất gỗ. Thì đâu đó thì cái hành trình 50 cây đấy thì những cái chuyến xe của chúng tôi đi lại thì nó cũng tốn kém rất là nhiều. Nên là anh cũng là người làm gỗ thì anh sẽ hiểu thôi. Nên là tôi cũng muốn thống nhất lại với anh với cái giá là 650 triệu, xem anh thấy thế nào. 650 triệu à? Thực sự thì cái giá đấy thì tôi thấy rất là tiếc, bởi vì là như anh biết đấy, cây của tôi là rất là to đều, mà thực sự là quanh khu vực này không có đồi nào đẹp như đồi này. Cái đấy thì thực sự chúng tôi cũng biết, chúng tôi cũng nắm qua những cái thông tin này rồi. Tuy nhiên thì ở trên một góc nhìn, nếu mà anh là tôi, khi mà anh mua với cái mức giá 700 ấy, thì nó là hợp lý thôi. Nhưng cái quãng đường ấy, nó vận chuyển nó rất là xa. Chưa kể là chúng tôi còn phải điều rất là nhiều xe đến đây nữa. Anh biết là 5.000 cây này chở bao nhiêu chuyến, hàng trăm chuyến xe chứ không phải đơn giản. Mà mỗi chuyến thì nó hao bao nhiêu tiền dầu, tiền công sức, anh em bao nhiêu người làm nữa. Nên tôi nghĩ là cái giá 650 là cũng hợp lý rồi. Coi như là anh cũng giúp đỡ tôi một phần, còn tôi cũng cắt cho anh một phần. Được, nếu được như vậy thì tôi sẽ chốt cái giá là 650 triệu. Được rồi, thì cảm ơn anh. 650. Có lẽ thế thì chúng ta cứ chốt như thế. Hợp đồng thì tôi sẽ chuẩn bị. Có thể là ngày mai, ngày kia thì tôi sẽ hẹn gặp trực tiếp anh, sau đó chúng ta sẽ ký hợp đồng và cọc tiền anh luôn. Được, tôi thống nhất như vậy. Khả năng là chúng tôi sẽ cọc trước cho anh khoảng tầm 400 triệu. Từ đường trên 70% rồi đó. Đúng không? Tại vì chúng tôi cũng có rất nhiều người họ làm gỗ thì họ thường trì trệ trong cái việc đấy, nhưng mà chúng tôi thì lại khá là nhanh chóng, muốn là mình cũng nhanh để sau này còn có nhiều cơ hội khác nữa. Tôi mong muốn là như vậy. Nếu mà tôi đã bàn giao đổi ấy, thì anh cũng nhanh chóng khai thác với tôi, để tôi như hồi nãy tôi nói ấy, và để tôi tiến hành chuyện này. Còn về vấn đề mà thu hoạch ấy, thì tôi dự kiến như này. Hiện tại cũng đang là mùa mưa, đương nhiên là nó cũng sẽ rất là tốt cho anh trồng cây. Tuy nhiên thì mùa mưa thì nó sẽ có những ngày nó mưa thì có biết rồi, những ngày mà mưa thì cái việc thu hoạch nó trở nên rất là phức tạp. Nên chúng tôi muốn trì hoãn sau khoảng tầm 2 tháng so với cái dự kiến của anh. Thì cái điều đấy thì
nó cũng là cái đơn giản dễ hiểu thôi, bởi vì thời tiết xấu mưa trơn thì làm sao mà chúng tôi có thể lấy gỗ được đúng không? Nếu như vậy thì tôi cũng sẽ cố gắng tạo điều kiện hết sức có thể cho bên này. Tôi cần khoảng tầm 2 tháng. Nếu như vậy cũng được. Quá dự kiến 2 tháng. Nếu mà anh đồng ý thì tối nay tôi sẽ báo với cô Tuấn làm hợp đồng để mà mai chính thức luôn. Nếu như vậy thì cũng do thời tiết thì tôi sẽ vào đi triển khai. Tôi cảm ơn anh. Thế chúng ta cứ chốt qua miệng như vậy. Tối nay chúng ta sẽ hợp đồng với nhau. Thôi chúng tôi đi về thôi. Thực ra là nó có dã mà tôi cũng rất là muốn ra đây. Chắc là mình phải đi tìm Diệp nói sự thật cho cô đấy biết. Mình nhìn cô đấy cũng thương cô quá.
Cô việc hôm nay ở nhà. Anh Tao à? Anh tới đây làm gì thế? Thì tôi cũng đi lấy tiền lương mà kia tôi ghé qua đây xem cô ở nhà không? Tôi có chút chuyện. Anh còn nghèo quá đấy. Thế cô hôm nay không đi làm đâu à? Tôi làm gì rồi? Đi làm gì? Anh ngồi xuống. Tôi cảm ơn. Công việc của tôi hôm nay tôi đi vào cái xưởng gỗ ấy, nên là tôi đi lấy tiền lương. Bữa trước tôi làm ở đấy mấy ngày này, thì tôi tiện qua đây thì tôi vào xem là trang trại cô chăn nuôi có nhiều gà nhiều vịt không. Tại vì tôi vào đây tôi xem là cô chăn gà phương pháp kiểu gì, tôi cũng muốn sau này tôi muốn nuôi một ít ở trên trại tôi. Thật ra gà vịt thì nuôi cũng dễ mà. Tôi chưa nuôi bao giờ, tôi không biết là tôi có nuôi được không. Thì tôi cũng nuôi bình thường thôi. Giống gà giống vịt thì anh James đã mua cho tôi. Thì tôi cũng chăn như hàng ngày thôi. Lúc mà còn nhỏ thì mình sẽ chăn cám viên nhỏ. Còn nếu mà lớn lên thì mình sẽ băm thêm cả chuối cho nó nữa thôi. Như thế thì sẽ tiết kiệm được cám hơn. Ở đây cô cũng nuôi nhiều nhỉ? Cũng ít thôi ạ. Anh uống nước đi. Mời cô uống nước. Thế cô chăn nuôi này lúc con bé, con gà bé đây cô có phải phòng bệnh mua thuốc cho nó uống không? Có chứ. Nếu mà gà nhỏ thì mình sẽ phải tiêm các phòng bệnh dịch cúm cho nó để nó không bị cúm nữa. Thì tôi ý định tới đây tôi muốn nuôi một ít đấy, thì tôi không biết chăm sóc kiểu gì, tôi đến hỏi cô một chút. Cái này nếu như mà anh mua của chủ trang trại thì họ sẽ tư vấn và dạy anh cách chăm sóc. Thế cái giống gà này cô mua giống có đắt không? Thực ra thì tôi không phải là người mua nên là tôi cũng không nắm rõ lắm. Nhưng mà nếu mà gà nhỏ thì sẽ rơi khoảng tầm 15.000 đến 20.000 một con. Thế là ai lấy giống cho cô? Anh James đã trở đến đây. Thế sao cô cứ gặp tôi cô buồn thế? Cô không phải nghĩ ngợi nhiều đâu. Tôi đến đây là tôi coi cô như một người bạn thôi. Tôi không có ý xấu với cô nữa. Bởi vì là anh James cũng tốt với tôi. Cô kiên trì là tôi không làm người xấu như trước nữa. Thực ra thì cũng là một nỗi ám ảnh với tôi. Ngày xưa anh cũng rượu chè với cả hay đánh đập tôi nên là tôi cũng hơi lo lắng một chút. Nhưng mà nếu mà anh đã nói như thế thì tôi sẽ cố gắng coi anh như là một người bạn. Tôi cảm ơn cô nhé. Tôi bây giờ coi cô là như một người bạn thân thôi. Còn cô không phải lo lắng gì đâu. Tôi không có ý xấu với cô nữa đâu. Cô cứ yên trí mà ở đây mà làm ăn. Mong cô sau này có một cuộc sống mới hạnh phúc. Tôi cũng hy vọng. Thế lại hôm nay tôi đến đây là tôi có một chuyện muốn nói với cô. Nhưng mà không biết tôi có nên nói với cô không nhỉ? Anh có chuyện gì thì anh cứ nói đi. Vì cứ coi như tôi là một người bạn của anh. Tôi giờ biết cái chuyện này là rất là lâu rồi. Nhưng mà hôm nay tôi phải nói với cô để cho tôi trong lòng tôi thoải mái. Nhưng mà cô phải bình tĩnh nhé. Anh nói đi. Thật ra là bố mẹ cô vẫn còn sống.
Anh nói sao cơ? Là tôi nói là bố mẹ cô vẫn còn sống. Ừ. Nhưng mà bác của tôi nói là bố mẹ tôi đã mất rồi mà. Thật ra là bác của cô nói như thế để là giấu cô thôi. Là giấu cô là con ở trại trẻ mồ côi ra thôi. Nhưng chính ra là bố mẹ cô vẫn còn sống. Tránh tình trạng là cô biết bố mẹ cô còn thì cô đi tìm bố mẹ cô, bác cô giấu cô thôi. Anh đùa tôi đúng không ạ bác? Tôi nói thật mà. Chính bác ruột của tôi đã nói là bố mẹ tôi không còn sống và họ đã mất từ lâu rồi. Mà nếu như họ còn sống thì sau suốt hơn 20 năm họ không đến tìm tôi. Bố mẹ cô chắc có nỗi khổ tâm nào đó. Tôi có nghe là bố mẹ tôi kể là bố mẹ cô vẫn còn sống. Chẳng qua là cô về ở nhà tôi ấy, bố mẹ tôi còn giấu cô là tránh tình trạng là cô đi tìm bố mẹ, là cô không ở nhà tôi nữa, không có ai làm việc ở nhà tôi. Tại sao bây giờ anh mới nói cho tôi biết? Bởi vì là tôi với cô bây giờ không còn vợ chồng nữa rồi. Thì tôi cũng coi cô là một người bạn, mà tôi bây giờ tôi trở thành người tốt rồi. Tôi không biết chuyện này mà tôi không nói ra thì trong lòng tôi không yên tâm. Thì hôm nay tôi đến đây tôi muốn nói, có chuyện tôi biết thì tôi muốn nói hết ra để cho lòng tôi đỡ áy náy. Mà tôi nói chuyện này là có sự thật đấy cô ạ. Nếu mà bố mẹ tôi còn sống, tại sao hơn 20 năm họ không đến tìm tôi? Cái đấy thì tôi cũng không hiểu cho lắm. Nếu mà cô muốn biết rõ ấy, là thông tin bố mẹ cô còn sống ấy, thì cô đến hỏi bác Kiên của cô xem. Bây giờ cô nắm bắt được như thế rồi thì kiểu gì bác Kiên cũng nói sự thật cho cô biết. Tôi không tin là họ còn sống. Anh đùa tôi đúng không apa? Chính bác ruột của tôi đã nói là bố mẹ tôi đã mất từ lâu rồi. Với lại nếu như mà họ còn sống thì tại sao họ lại bỏ rơi tôi suốt 23 năm? Trong suốt cái quãng thời gian đó, tôi sống như một đứa trẻ mồ côi cha mồ côi mẹ, không nơi nương tựa, cơm không có đủ để ăn, quần áo cũng mặc quần áo thừa của họ. Đến năm 12 tuổi, bác tôi lại bán cho gia đình anh. Vậy thử hỏi xem, những người làm cha làm mẹ họ có để con mình khổ như thế không? Thử hỏi xem, nếu như mà người làm cha làm mẹ, ai lại để con mình khổ sở như thế chứ? Thật sự tôi xin lỗi cô đừng có buồn nhé. Mà tôi có chuyện nói thế là chắc là sự thật đấy cô ạ. Tôi cảm ơn anh Pao nhé, vì đã nói những cái điều này cho tôi biết. Nhưng mà thật sự trong lòng tôi không tin họ còn sống. Với lại nếu như họ còn sống, họ có đến đây tìm tôi, có lẽ chắc tôi không nhận họ nữa. Vì từ ngày tôi sinh ra, tôi còn chưa nhìn thấy mặt mũi của bố mẹ tôi như thế nào. Không được gọi một tiếng mẹ cha. Kể cả hiện tại họ còn sống thì đối với tôi, họ đã là người mất rồi. Thôi cô Diệp này, cô đừng có buồn nữa. Có gì cô hỏi bác của cô.
Xem có phải sự thật như tôi nói không? Tôi đã làm cho cô khóc rồi. Tôi xin phép tôi về đây. Cảm ơn anh Phong. Thôi cô cố gắng nhé. Tôi chào cô rồi về đây. Tôi không tin là họ còn sống. Chắc chắn là bố mẹ mình đã mất rồi.